I have had a number of jobs that involved working with manufacturing as a developer. Yeah. Với tôi, khi mà tôi là một người phát triển sản phẩm thì tôi có cơ hội làm việc rất là nhiều với những nhà máy. And one thing I look for as a customer who is trying to buy equipment or buy components from suppliers is quality. Yeah. Với tôi thì lúc đó tôi là nhà phát triển sản phẩm và EBM chỉ là sản xuất ý tưởng thôi, chứ còn chúng tôi sẽ mua những cái cấu kiện khác để chúng tôi lắp ghép thành sản phẩm của chúng tôi. Và một cái điều mà chúng tôi quan tâm ở những cái nhà cung cấp đó là chất lượng. And I've learned that one of the key ingredients to quality is control, process control. Và một cái thành tố mà tôi học được đó là làm sao để có được một sản phẩm tốt, đó chính là cái phương pháp và các công đoạn sản xuất cần được kiểm soát. So I think it's very important not just to have a great product, but to have all of the processes so that you can build the same product, the same great product every day, all day long. So there is consistency. Và một điều tôi muốn chia sẻ đó là để có thể có được một cái sản phẩm tốt thì một điều vô cùng quan trọng đó là có một cái hệ thống và một cái quy trình sản xuất tốt, hoàn thiện mỗi ngày như vậy và cho ra những cái sản phẩm một cách có những sản phẩm chất lượng tương đồng nhau. So I bought electronic products working for IBM from Taiwan, from Japan, from China, from Hong Kong. As a manufacturer, as a plastics manufacturer, I bought products from Vietnam and from China. And the answer is always the same. Tôi đã mua rất là nhiều với vai trò là quản lý của IBM thì tôi cần mua những cấu kiện từ Đài Loan, từ Nhật Bản, từ Hàn Quốc, từ Trung Quốc. Và khi mà tôi đến Việt Nam mà tôi sản xuất đồ nhựa thì tôi cũng mua những cái sản phẩm từ Trung Quốc và Việt Nam. Thì câu trả lời luôn luôn là giống nhau. They always think they don't have time to write a good process. Yeah. Thì cái vấn đề mà tôi gặp ở những cái nhà cung cấp của chúng tôi đó là họ luôn luôn phàn nàn rằng là họ không có thời gian để suy nghĩ và viết xuống một hệ thống quy trình sản xuất chuẩn. They don't have time to go train everybody on what their responsibility is in that process. Và những cái người đó tôi thấy rằng là họ không có thời gian để hướng xuống những cái người nhân viên và sau đó là đào tạo cho những người nhân viên đó về cái trách nhiệm và vai trò của họ trong công việc. But as a customer, I don't have time to wait for them to fix all of their problems without a process. Và với vai trò của người khách hàng thì không có thời gian để chờ đợi họ để sửa tất cả những cái vấn đề đó nếu mà họ không có một cái quy trình. And so I would pay more for a product if the supplier, the manufacturer could convince me that they had a process that would be repeatable and that their people were all trained on how to do their part of the process. Và vì vậy thì tôi sẽ sẵn sàng là trả tiền cao hơn ở các sản phẩm cho những cái nhà cung cấp nào đó, những cái nhà cung cấp có thể thuyết phục tôi rằng là họ có những cái quy trình đều đặn lặp đi lặp lại để cho ra những cái sản phẩm hoàn thiện và cho những sản phẩm tương đồng về mặt chất lượng. A laptop computer, a desktop computer has a life of less than 18 months before you need to have a new product. Yeah. Ví dụ như là khi mà bác thiết kế máy tính thì cái vòng đời của những cái máy tính mới, kể cả là laptop hay là desktop thì nó chỉ có vòng đời là 18 năm thôi, 18 tháng mà thôi. Sau đó thì họ sẽ phải ra một cái dòng sản phẩm mới. You see, and so if I lost 3 months of supply because they were fixing their problems, I could not make any money. I would lose money on the product. Vì vậy là nếu có những cái nhà cung cấp nào đó họ bị trễ hạn 3 tháng hạn thì chúng tôi sẽ mất rất là nhiều tiền vì cái kế hoạch của chúng tôi bị chậm trễ. Yeah. I just have a few thoughts that I managed merchandising equipment and suppliers for Coca-Cola for several years. Và bác Steve muốn chia sẻ thêm đó là bác cũng đã làm việc với các nhà máy, những cái người sản xuất sản phẩm cho Coca-Cola và những cái công ty nhượng quyền. So first thought, look at your customer needs. You're producing your equipment to what the customer needs are. So
really understand the customer needs, which ties in with what Shane said first. So what is the requirements of the customer Và in your process? Yeah. Và điều đầu tiên mà tôi nghĩ là bạn cần làm đó là đầu tiên hãy thực sự là hiểu cái nhu cầu của khách hàng, và sau đó thì hãy xây dựng cái quy chuẩn, những cái quy trình làm việc để làm sao mà khi mà qua cái quy trình sản xuất này thì cái sản phẩm của bạn có thể đạt được cái nhu cầu của khách hàng. And always have for your suppliers, have 2 suppliers for every piece of equipment that you or parts that you do. But you had to learn that. So didn't you? we call that 80%, 20%. There's always 2, so when one can't come through, the other one can fill your order. Yeah. Và với kinh nghiệm của bác thì khi mà bác làm việc với đơn vị cung cấp nào đó thì thường bác làm việc với 2 đơn vị cung cấp, để khi mà một nhà cung cấp có vấn đề thì khác thì có nhà cung cấp khác có thể cùng hỗ trợ. Và cái nguyên tắc này gọi là 80-20, có nghĩa là lấy 80% từ một đơn vị đáng tin cậy, nhưng luôn có 20% dự trữ từ một cái đơn vị khác, để khi đơn vị chính có vấn đề thì đơn vị phụ có thể là trám vào vị trí đó. So at Coca-Cola, we bought for equipment that was not customized, that was standard. We could buy at China, but it would take 2 months to arrive in the United States. Và với Coca-Cola chúng tôi mua những cái sản phẩm, những cái máy móc để chế biến, thì máy móc đó thì không phải là máy móc đặc trưng, chúng tôi có thể mua nó ở Trung Quốc và mất khoảng tầm 2 tháng để từ Trung Quốc sang Mỹ. But if your customers require a lot of customization in their equipment, that is not an option. We had to use an American supplier that could turn the product around quickly for us. Yeah. Và nhưng mà có nhiều những khách hàng của chúng tôi họ yêu cầu những cái sản phẩm rất đặc biệt và rất đặc thù, vì vậy là chúng tôi không thể mua những cái máy sản xuất đại trà bên Trung Quốc được. Chúng tôi cần phải có những cái nhà chuyên nghiệp ở Mỹ, họ sản xuất những cái máy chuyên nghiệp để phục vụ cho nhu cầu của chúng tôi. Yep. So in summary, the customer needs can help determine your process. You can't do your process and then see if it does. Customer needs what you need to satisfy your customer, then you can figure out your process from that. Thì một cái tổng kết của tôi đó là điều đầu tiên bạn cần phải biết những cái nhu cầu của khách hàng bạn là gì, và từ nhu cầu của khách hàng đó thì bạn sẽ xây dựng cái quy trình sản xuất của bạn để bước từng bước và đến cái sản phẩm cuối cùng thì bạn có thể đạt được cái tiêu chuẩn đó. So one of the things, so I also work at Coca-Cola in our supply chain. Tôi cũng là một người làm việc ở Coca-Cola và cũng làm việc ở trong có một thời gian làm việc trong chuỗi cung ứng. So we were not afraid if we didn't have the expertise to figure out the process. Chúng tôi thì không có những cái chuyên gia để tìm ra những cái quy trình chuẩn. Then we would reach out to experts to come in and help teach us what the proper process was. Thì cái điều mà chúng tôi đó là chúng tôi tìm kiếm những chuyên gia trong lĩnh vực đó và thuê họ để họ có thể viết ra những quy trình cho chúng tôi. Chúng tôi không phải chuyên gia nên chúng tôi sẽ không làm việc đó. So you should think of that not as a cost, but as an investment. Nếu mà bạn có thể nghĩ về việc như người Mỹ chúng tôi làm, đó là thuê những chuyên gia để giúp chúng ta, thì cái đó thì không gọi là chi phí mà đó là một sự đầu tư. Because ultimately those experts can save you thousands or millions of dollars by instead of you hiring, just get the experts to come in and look at your process and they can help the solution. Và như Coca-Cola chúng tôi để tiết kiệm được hàng ngàn đô la, thậm chí hàng triệu đô la bằng cái việc đó là chúng tôi cộng tác với những người giỏi nhất trong lĩnh vực đó để họ tới và đưa những giải pháp để chúng tôi tháo gỡ những khó khăn mà nếu mà chúng tôi tự giải quyết thì tôi có thể không thể giải quyết được vấn đề đó. And the only thing I would add to that. Và điều duy nhất mà tôi sẽ muốn chia sẻ thêm với bạn. And I'm not a manufacturing expert. Thực sự thì tôi không phải là người làm việc trong lĩnh vực sản xuất. But we do work with a lot of workflow processes with what I do in hospitals. Nhưng chúng tôi cũng là người làm việc khá là gần gũi với những cái công việc mà có cái dòng quy trình ở trong những bệnh viện. And one key takeaway for us is to keep the processes, the number of processes to a minimum. Và một điều mà chúng tôi học được đó là hãy cố gắng là tối giản hóa các bước để làm sao mà cái số lượng bước nó là ít nhất, chứ không phải là một cái quy trình gì đó mà có quá nhiều bước và quá là khó để thực hiện. It's easier to have a check and balance with them. Thì khi mà bạn có được một cái quy trình mà có một cái số lượng bước tối thiểu như vậy thì sẽ rất là dễ để thực hiện một cái điều mà người Mỹ gọi là check and balance, nghĩa là kiểm tra và cân bằng. Phải làm sao để mà vẫn có sự giám sát nhưng mà không phải là cái gì đó là quá là đi theo và làm một người mệt mỏi.
Okay, thank you.